Đột nhập thăm nhà riêng của Đàm Tùng Vận, nữ diễn viên 36 tuổi Đàm Tùng Vận thật tuyệt vời. Không quen biết, không xì căng đan, cô ra mắt năm 15 tuổi, từ một vai phụ nhỏ trong Cung Nữ Hoàng, đã vươn lên thành ngôi sao, với các bộ phim như Dưới Quyền Lực và Tiến Lên, liên tục đứng đầu bảng xếp hạng rating. Cô ấy chính là báu vật mà ngành giải trí nên bồi dưỡng. Cuối tháng 5 năm 2026, đài truyền hình Hồ Nam phát lại bộ phim Dưới Quyền Lực vào khung giờ khuya. Bộ phim năm 2019 này phát sóng ngoài giờ vàng, không có quảng bá hay ngôi sao nổi tiếng, đã đạt tỷ lệ người xem cao nhất là 0,4218% trên kênh Kuyun, trực tiếp chiếm vị trí số 1 trong số các kênh truyền hình vệ tinh tỉnh ở khung giờ phát sóng của mình. 7 năm sau hơn 200 lần phát lại, nó vẫn đánh bại các bộ phim mới phát sóng vào khung giờ khuya. Điều này gần như không thể đối với các ngôi sao nổi tiếng, phim của họ thường biến mất khỏi tầm mắt công chúng sau 3 tháng. Tuy nhiên, phim của Đàm Tùng Vận dường như lại thu hút thêm người xem mỗi khi được phát lại. Một cô gái đến từ một huyện nhỏ, đang học lại năm cuối tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, cô ấy không có nhiều lợi thế. Đàm Tùng Vận sinh năm 1990 tại huyện Xoong, thành phố Lưu Châu, tỉnh Tứ Xuyên, một thị trấn nhỏ bình thường. Cha cô là giáo viên dạy nhảy tại một trung tâm văn hóa và sau đó mở một nhà hàng lẩu, thu nhập gia đình không cao. Mặc dù ông bà cô từng làm việc trong một đoàn kịch, nhưng đến thế hệ của cô, họ hoàn toàn không có liên hệ gì với ngành giải trí. Năm 11 tuổi, cô được nhận vào trường múa tỉnh Tứ Xuyên và một mình đến Thành Đô để học múa cổ điển và dân gian. Giáo viên dạy múa của cô nói rằng cô không đủ dẻo dai và lưng quá cứng, khiến cô khóc mỗi khi phải uốn cong lưng. Nhưng cô nhớ một câu mà giáo viên đã nói, điều quan trọng nhất đối với một vũ công không phải là sự dẻo dai, mà là khả năng thể hiện cảm xúc. Sau này, cô đã áp dụng điều này vào sự nghiệp diễn xuất của mình. Năm 15 tuổi, cô đóng phim truyền hình đầu tiên, Sống một cuộc đời tốt đẹp, với vai trò diễn viên có lời thoại chứ không chỉ là vai phụ. Kinh nghiệm này đã củng cố quyết tâm theo đuổi sự nghiệp diễn xuất của cô. Cô nộp đơn vào chương trình diễn xuất tại Đại học Tứ Xuyên, xếp thứ 4 trong kỳ thi chuyên ngành nhưng thiếu 20 điểm so với điểm yêu cầu của kỳ thi giáo dục đại cương. Người thân tỏ ra hoài nghi, tự hỏi một cô gái đến từ một huyện nhỏ thì có thể làm gì với nghề diễn xuất. Nhưng bố mẹ cô đã ủng hộ quyết định thi lại, hướng thẳng đến Học viện Điện ảnh Bắc Kinh vào năm sau. Gia đình 3 người đã đến Bắc Kinh, ở trong những khách sạn giá rẻ, và Đàm Tùng Vận đi thử vai vừa ăn khoai lang nướng. Cô đã vượt qua vòng thử vai đầu tiên, rồi vòng thứ 2, rồi vòng thứ 3, dành gần 1 tháng ở Bắc Kinh, hầu như không đủ quần áo để mang theo. Cuối cùng, cô được nhận vào chương trình đào tạo nghề năm 2007 tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Từ việc xuất hiện trong vài tập phim Nữ Hoàng Cung Đình đến việc đảm nhận vai chính, cô ấy đã mất 9 năm. Trong buổi tuyển chọn diễn viên cho bộ phim Cung Hậu năm 2010, hành lang chật kín các nữ diễn viên đến thử vai. Đàm Tùng Vận có lịch làm việc khác nên không thể tham dự buổi thử vai thứ 2. Người quản lý của cô đã mua cho cô một ít đồ ăn nhẹ, tìm một chỗ yên tĩnh ngoài trời, và cô không trang điểm, tóc tết 2 bím, vui vẻ ăn trước máy quay video rồi gửi đi. Chính video này đã giúp cô giành được vai Phi Tần Chun. Năm 21 tuổi, cô vào vai Xuân Quý Nhân, một cô gái ngây thơ, trong sáng, vào cung năm 14 tuổi và rất thích đồ ngọt. Cô bị chết đuối sau khi nghe lén Hoa Phi nhận hối lộ. Vai diễn của cô chỉ xuất hiện trong vài tập phim, nhưng chính những tập phim ngắn ngủi đó đã để lại ấn tượng khó phai trong lòng khán giả với gương mặt trẻ thơ của cô. Và rồi sao nữa? Rồi đến quãng thời gian chờ đợi dài đằng đẵng. Lớp sinh viên tốt nghiệp Học viện Điện ảnh Bắc Kinh năm 2007 đã sản sinh ra những ngôi sao như Trịnh Xung và Tĩnh Thiên, những người nổi tiếng ngay từ năm thứ 2. Còn Tân Tống Vân thì đang học tại một trường cao đẳng nghề, miệt mài trau dồi kỹ năng và chỉ bắt đầu thử vai sau khi tốt nghiệp.
Từ năm 2011 đến năm 2016, suốt 5 năm, cô chỉ đóng các vai phụ, hầu như không gây được tiếng vang. Bước ngoặt đến vào năm 2016, cô được chọn vào vai Cân Cân trong With You, đóng vai một nữ sinh trung học 26 tuổi. Bộ phim nhận được đánh giá 8.9 trên Douban, và cô trở nên nổi tiếng với vai chính đầu tiên. Có người cho rằng cô chỉ có thể đóng vai phụ, nhưng cô đã chứng minh họ sai với loạt phim trực tuyến này. Một vai chính được xây dựng bằng sự chăm chỉ và kinh nghiệm sẽ ổn định hơn nhiều so với một vai diễn đột nhiên xuất hiện trên màn ảnh. Chỉ số rating không biết nói dối, các chương trình của cô ấy chắc chắn có rất nhiều người xem. Năm 2019, bộ phim Dưới quyền lực thu hút hơn 100 triệu lượt xem chỉ trong 24 giờ sau khi ra mắt và đạt tổng cộng 4,824 tỷ lượt xem trong cả năm. Đàm Tùng Vận vào vai Nguyên Kim Hiệp, một cảnh sát cấp thấp tại Lục Môn, một cơ quan chính phủ, một nhân vật tham lam, dâm đãng và lắm mồm, một nhân vật đầy khuyết điểm. Nếu do người khác đóng, nhân vật này dễ trở nên trơn tru, bẩn thỉu và ngây thơ. Nhưng Đàm Tùng Vận đã mang đến một phẩm chất sống động, đáng yêu và dễ mến trong diễn xuất của mình. Khán giả nhận xét, sau Nguyên Kim Hiệp, sẽ không còn Nguyên Kim Hiệp nào nữa. Năm 2020, bộ phim Go Ahead đạt tỷ lệ người xem trên 1 trong đêm công chiếu trên đài truyền hình Hồ Nam và giữ vị trí chương trình được yêu thích nhất trên 2 nền tảng xếp hạng trong 7 ngày liên tiếp. Phim cũng nhận được rating 8.6 trên Douban. Đàm Tùng Vận nhận được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia cho vai diễn Lee Chiên Chiên. Trong số các nữ diễn viên sinh năm 1990, cô là người đầu tiên được đề cử giải Magnolia cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất với vai diễn trong một bộ phim truyền hình đô thị. Năm 2023, bộ phim Walking Toward the Wind đạt tỷ lệ người xem trên 1.2 trên CCTV. Cùng năm đó, The Road Home trở thành chương trình truyền hình có tỷ lệ người xem cao nhất năm của đài truyền hình Hồ Nam. Năm 2026, Mi Mountain NC phát sóng vào khung giờ vàng của CCTV8, đạt tỷ lệ người xem cao nhất là 2,7393% trên Kuyun, đứng đầu toàn quốc. Hết phim này đến phim khác, tất cả đều là phim truyền hình phát sóng trên truyền hình vệ tinh, và tất cả đều có tỷ lệ người xem cao. Đây không phải là những bộ phim ăn khách bùng nổ mà dữ liệu xem trực tuyến bị thổi phồng, mà là những bộ phim ăn khách thực sự, nơi các đài truyền hình đang cạnh tranh gay gắt để giành giật người xem. Làm thế nào mà cô ấy có thể quản lý một nhóm chỉ gồm 2 người mà không hề xảy ra bất kỳ gì căng đan nào? Đội ngũ của Đàm Tùng Vận chỉ gồm 3 người, bao gồm chính cô ấy, một người đại diện và một người quản lý cấp cao. Không có đội ngũ quảng bá lớn, không có các chiến dịch tiếp thị rầm rộ. Trong khi những người khác cạnh tranh về tầm ảnh hưởng, số lượng và các chủ đề thịnh hành, cô ấy lặng lẽ lựa chọn kịch bản và tập trung vào việc quay phim. Trong sự nghiệp 20 năm, cô ấy chưa từng vướng vào bất kỳ scandal nào. Không có chuyện tình tay ba, không có tin đồn kết hôn bí mật, không có hành vi kiểu ngôi sao, thậm chí không có bất kỳ nỗ lực nào nhằm hạ thấp đồng nghiệp hay tạo dựng hình tượng. Mặc dù làm việc với rất nhiều nam diễn viên và có sự ăn ý tuyệt vời trên màn ảnh, mối quan hệ ngoài đời của cô ấy vẫn luôn trong sạch. Một số người cho rằng cô ấy quá trầm lặng, thiếu sự nổi tiếng và sức hút. Nhưng nhìn từ một góc độ khác, liệu ngành giải trí Trung Quốc có thiếu những nghệ sĩ nổi tiếng, gây tranh cãi? Điều mà ngành này thiếu chính là những lựa chọn an toàn như cô ấy, cho phép các nhà đầu tư một cách tự tin. Đầu tư vào cô ấy có nghĩa là không phải lo lắng về việc hình ảnh bị sụp đổ, không cần phải vội vàng xóa các bài đăng PR, và không sợ phản ứng tiêu cực từ người hâm mộ. Nhưng đây không phải là những điều duy nhất có vẻ không ổn. Năm 2026, Mi Mountain NC trở thành một hiện tượng về tỷ lệ người xem, nhưng cũng gây ra nhiều tranh cãi. Phim đạt tỷ lệ người xem cao nhất là 2,7% trên Kuyun,
một nền tảng đánh giá trực tuyến của Trung Quốc và thu hút hơn 1 tỷ lượt xem trên toàn mạng. Tuy nhiên, phần bình luận tràn ngập những lời chỉ trích như nữ chính gây khó chịu và ngay cả Vương Kim Nghiêu cũng không thể gánh vác được bộ phim. Một số người chỉ trích diễn xuất của cô ấy quá dập khuôn và vẻ ngoài trẻ con của cô ấy gây mất tập trung. Điều này thật thú vị. Rating càng cao, chỉ trích càng gay gắt. Khán giả dán mắt vào điều khiển từ xa đồng thời trút bỏ sự thất vọng của mình trên mạng. Bạn có thể nói diễn xuất của cô ấy tệ, nhưng số liệu đã nói lên tất cả tỷ lệ người xem 2,7% không phải do người hâm mộ thổi phồng, đó là kết quả của hàng triệu người thật xem truyền hình. Bạn có thể nói khuôn mặt trẻ con hạn chế vai diễn của cô ấy, nhưng cô ấy đã đóng vai nữ phi công trong Hướng về gió và Quý Tiểu trong Con đường về nhà, và khán giả vẫn yêu thích cô ấy. Cách tiếp cận khác thường của Đàm Tùng Vận thực chất khá đơn giản, cô ấy đã chọn con đường hoàn toàn trái ngược với logic của người nổi tiếng trên mạng. Cô ấy không mua các chủ đề đang thịnh hành, không tạo ra scandal, không tập hợp một đội ngũ xa hoa và không dựa vào người hâm mộ để kiểm soát bình luận trực tuyến. Cô ấy chỉ đơn giản là quay phim và phát sóng các chương trình của mình từng tập một để khán giả bình chọn bằng điều khiển từ xa. Cô hầu gái nhỏ bé chuyên ăn vặt trong bộ phim truyền hình Nữ Hoàng Cung Đình năm 2011 đã trở thành nữ diễn viên chính hàng đầu, giữ vững tỷ lệ người xem suốt 15 năm. Không có đường tắt, không có ân huệ, chỉ có sự chăm chỉ và kiên trì. Có người cho rằng cô ấy chỉ đóng một số vai diễn hạn chế, có người nói diễn xuất của cô ấy dập khuôn, và có người nói khuôn mặt trẻ con khiến cô ấy trông lạc lõng. Nhưng tỷ lệ người xem không biết nói dối, phim truyền hình của cô ấy, ngay cả sau 7 năm phát lại, vẫn đứng đầu khung giờ phát sóng, và phim chiếu muộn của cô ấy có thể đánh bại cả những phim truyền hình mới chiếu giờ vàng.